Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Nấu Ăn Ngon TV. Hôm nay mình lại chia sẻ với các bạn cách làm một loại bánh rất là ngon và đơn giản. Đó là bánh bột mì nhân thịt áp chảo. Thì theo như mình thấy thì bột mì là một loại bột phổ biến mà hầu như nhà nào cũng có. Nhiều khi chúng ta để lâu không biết làm gì. Thì hôm nay các bạn hãy tham khảo cách làm này của mình nhé. Không cần men hay bột nở gì đâu, ai cũng làm được. Bây giờ mời các bạn vào bếp với mình. Đầu tiên thì mình đi làm phần bột trước nhé. Mình chuẩn bị ở đây là 300g bột mì đa dụng. Mỗi bát này tương ứng với 150g. Mình thêm vào 1 thìa cà phê muối. Đảo lên một chút. Tiếp theo mình thêm vào 180ml nước. Mình sẽ đun lên một chút cho nó ấm khoảng tầm độ 40 độ C. Thì mình sẽ đổ từ từ vào bột nhé. Và vừa đổ vừa ngoáy đều. Tới khi bột đã ngấm hết nước và thành một khối như thế này thì mình thêm vào 1 thìa canh dầu ăn. Sau đó thì mình cho tay vào nhào nhé. Lúc mới nhào thì bột có thể sẽ hơi bị dính một chút là do bột chưa hoàn toàn ngấm nước. Lúc ấy các bạn hãy để cho bột nghỉ khoảng tầm 3 phút. Sau đó thì thoa một chút dầu ăn lên tay và tiếp tục nhào thì bột sẽ đỡ dính hơn. Tổng thời gian nhào bột của mình khoảng 7 đến 8 phút cho tới khi bột thành một khối dẻo mịn như thế này và không dính tay nha. Bây giờ mình dùng phin bọc kín lại. Không có phin thì các bạn có thể dùng vung hoặc đĩa đậy lên. Và mình để bột nghỉ khoảng 30 phút nhé. Để cho bột nghỉ thì giúp bột mềm ra, không bị co lại khi mà mình gói bánh. Và bánh làm ra sẽ mềm ngon hơn, không bị dai cứng. Tiếp theo mình đi làm phần nhân nhé. Mình chuẩn bị ở đây là 200g thịt heo xay, một củ hành tây khoảng 150g, 20g mọc nhĩ khô mình đã ngâm nở và vài nhánh hành lá. Bây giờ mình tẩm ướp thịt trước nhé. Một lưu ý ở đây khi trộn phần nhân là mình không có dùng tay để quết hay là bóc mạnh, mà mình chỉ dùng đũa để cho phần nhân được tơi ra. Một lát nữa khi chín thì sẽ không bị kiểu dính cục hoặc là đóng tảng lại nha. Bây giờ mình nêm vào đây là 1 thìa canh nước mắm và nửa thìa canh dầu hào, nửa thìa cà phê bột ngọt, 1 thìa cà phê tiêu, dùng nhiều một chút cho thơm. Thêm vào 1 thìa canh dầu ăn nữa. Rồi, sau đó dùng đũa trộn đều. Tiếp theo hành lá mình đập dập phần gốc và thái nhỏ ra. Mộc nhĩ sau khi ngâm nở và rửa sạch thì mình cắt bỏ cái phần gốc. Các bạn có thể băm nhỏ mộc nhĩ và hành tây ra. Tuy nhiên thì mình cho vào máy xay cho nhanh. Mình vẫn phải cắt ra một chút rồi mới cho vào xay để cho nó đều nhé. Tuy nhiên thì cái phần hành tây này rất nhiều nước. Mình cho vào một miếng vải và vắt bớt nước đi. Nguyên liệu của phần nhân này rất đa dạng. Các bạn có thể thay đổi tùy chỉnh như là cà rốt hoặc cho thêm miến đều ngon. Rồi, trộn đều lên. Đó, mình dùng đũa như thế này thì phần nhân rất là tơi, sẽ không bị dính thành một cục nhân như là ở trong bánh bao nha. Sau 30 phút cho bột nghỉ thì mình nhào lại khoảng mấy chục giây. Phủ một lớp bột mì lên thớt hoặc là bất cứ mặt phẳng nào các bạn dùng để nhào bột để cho không bị dính. Và mới 300g bột mì này thì mình sẽ chia thành 10 phần bằng nhau, tương đương với 10 chiếc bánh. Đó, mình cắt đôi ra trước để cho dễ chia. Sau đó thì mình vo tròn từng phần trước để một lát nữa cán bột cho nhanh. Đó, các bạn khum các cái ngón tay như thế này, sau đó thì cuộn tròn. Bây giờ mình lại tiếp tục phủ một lớp bột lên để cán bánh. Phủ cả bột trên bề mặt nữa để không bị dính vào cây lăn. Cứ khi nào mà bị dính thì các bạn hãy phủ một chút bột lên là được. Mình sẽ cán bột với độ dày khoảng tầm 3mm thôi. Không có cây lăn bột thì có thể sử dụng chiếc cốc tròn hoặc là chai thủy tinh nhé. Và cái phần nhân này thì mình cũng căn chia làm 10 phần để không bị thừa nhân.
Rồi tiếp theo thì gập lên và túm lại thành từng nếp như thế này. Sau đó thì dùng tay bóp chặt cho kín lại để nhân không bị phòi ra ngoài. Rồi cuối cùng thì lật lại và ấn nhẹ để cho chiếc bánh hơi dẹt một chút nha. Đó, vậy là xong. Nếu mà cảm thấy lúc cán mà bột nó cứ bị co lại ấy, thì các bạn hãy để cho các cái cục bột được nghỉ thêm khoảng 10 đến 15 phút nữa. Nhớ dùng phin đậy lại để không bị khô. Rồi, tiếp theo mình chuẩn bị một chiếc chảo chống dính đáy phẳng để áp chảo. Thêm vào khoảng 2 thìa dầu ăn, không cần nhiều đâu, láng đều mặt chảo ra. Mình áp chảo bánh trên mức lửa trung bình nhé. Khi dầu nóng thì mình cho bánh vào, úp cái phần đáy xuống trước, nhớ đừng để chúng bị dính vào nhau. Mình áp chảo mỗi mặt khoảng tầm 2 phút và sau mỗi 1 phút thì mình lật lại. Khi mà bánh đã vàng như thế này thì mình thêm vào khoảng 50ml nước. Hạ nhỏ lửa xuống và đậy vung lại để làm chín phần nhân. Các bạn cứ yên tâm là một lát nữa khi nước cạn và bốc hơi hết thì mặt bánh sẽ lại khô và giòn bình thường nhé. Mình đun đâu đó khoảng tầm 7 đến 8 phút thì nước cũng đã cạn. Bây giờ mở vung ra, vặn mức lửa vừa, tiếp tục áp chảo đều hai mặt cho tới khi vàng giòn là được. Vậy là được rồi. Đó, lúc này còn nóng thì bánh sẽ có cái độ giòn nha. Vậy là mình đã chia sẻ xong cách làm món bánh bột mì nhân thịt áp chảo với công thức rất là đơn giản, nguyên liệu dễ kiếm, ai cũng làm được. Món này thì ăn nóng là ngon nhất. Mình phải để nguội một chút để dễ cầm hơn, quay cho các bạn xem. Phần nhân bên trong rất là thơm luôn, có cái độ tơi, độ mềm và mọng nước, không bị khô hay là bị đóng cục lại. Các bạn có thể gói theo nhiều kiểu khác, giống như là gói bánh gối hoặc bánh xếp đều được. Nếu nhà các bạn đang có sẵn bột mì hoặc là muốn làm một món bánh gì đó đơn giản không cầu kỳ thì hãy tham khảo cách làm này của mình nhé. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thích thì hãy ủng hộ mình bằng cách like và đăng ký kênh. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.